Zippo Tính Ngô ở thị xã Phú Mỹ, thành phố Bà Rịa. Chào mấy anh em nha. Thì hình thức giao dịch thì bên em như cũ nha. Chuyển khoản full anh em bao ship, ship code cộng 100k và không bao ship nha anh em. Hôm nay nhà có chuyện em không có lên clip, hôm nay em lên cho anh em một cái clip nha. Clip mới, mã số 1 nè. Một cây vỏ đồng xả nha anh em. Rát xả rơm. Một đáy 8 gạch sắt 1984 nha. Cái này sản xuất năm 1984, cái 74 1974 nha anh em. Có cấn nha, cái này có cấn. Các cạnh có cấn nha anh em. Âm thanh cũng được. Bánh xe bén nè. Ruột một mặt chữ nha anh em. Ruột một mặt chữ. Bánh xe bén. Tim bột nha. Ngon lành. Rồi 800 nha anh em. Mã số 1 800. 800. Mã số 1. Mã số 2 lên cho anh em một cây đầy số nha anh em. Vỏ đồng mã rơm xi bụi nè, vỏ đồng mã rơm xi bụi. Đầy số 2015 nha. Cây 2015. Cái này cũng còn khá đẹp nha. Lên lửa ít. Âm hay nha. Xe bán. Ruột 15 trùng. Trùng 5, trùng tháng luôn nha. Trùng tháng, trùng 5 nha anh em. Rồi 360 thôi, 360 nha. Mã số 2 360. Mã số 3 lên cho anh em một cây rơ mã Niken nha. Khắc ăn mòn, chủ đề Zippo nha. Size 1937 nè. Cái này một đáy 3 la mã nha. Mọc 3 la mã 1987. Đó. Hình thức cái này còn được nha, còn đẹp, ít có cấn mớp. Đó, bánh xe bán luôn. Này ruột 3 la mã trùng 5 nha anh em, ruột 3 la mã trùng. Đó. Ruột trùng bánh bán nguyên zin nha, chưa qua vệ sinh nha anh em, chưa vệ sinh anh em chốt hàng vệ sinh sau. Cái này giao lưu với anh em 750 nha, 750 nha anh em. Rồi, mã số 3 750. Mã số 4 lên cho anh em một cái slim nha, slim trung niên 1988 nha anh em. Slim trung niên 1988. Bánh xe bán. Bản lề zin nha, cái này zin hết. Ruột 4 la mã, sản xuất năm 1988 trùng luôn. Cỡ ruột trùng bánh xe bán. Chốt bánh xe có dấu hiệu cại hay sao?
em chú ý chốt bến xe nha. Đó, nhưng mà xài bao anh em xài tốt. Rồi 700 nha, mã số 4 700, mã số 4 700, mã số 5 lên cho anh em một cây 1981 nha, cây vỏ đồng mạ rôm phay xước. 1981 một cà sắt. Hình thức cái này thì đẹp rồi. Đó, bánh xe bén luôn, ruột 2 mặt chữ nha anh em, cái ruột 2 mặt chữ 76 đến đầu 83, xài ruột 2 mặt chữ nguyên zin nha. Đó, bắt dây đồng. Vô lô với em này 1200 nha, 1981 1200, 1200, mã số 5, mã số 5 1200 nha anh em. Mã số 6 lên cho anh em một cây rát xả gõ búa nha, rát xả gõ búa zin hãng nha anh em, khắc ăn mòn chủ đề Zippo chỉ xéo. Này một đáy 7 la mã nha, một hơi mờ chút, do cái xả rôm nó hơi mờ. Đó. Bản lề zin nha, này em chưa qua xì ba luôn, anh em chốt ngày hàng em xì ba lại, xì ba sáng bóng liền. Bánh xe bén luôn, này ruột mờ nữa, ruột mờ giai đoạn luôn nha anh em, 8893 ruột M5, bánh xe bén ngon lành. Rồi 600 nha anh em. Mã số 6 600, mã số 7 lên cho anh em một cây win tẹt nha, win tẹt chặt góc đầu bằng đít bằng, chủ đề về Singapore núp, xứ sở của nước Singapore. Một đáy 7 la mã này, 1991 91 một ngược nha, là zin luôn. Hình thức cái này còn khá được nha anh em. Âm cũng bang bang luôn nha. Còn xăng à. Bánh xe có bén lắm nha anh em, còn bén lắm, một phát ra lên lửa thôi. Này cũng ruột mờ luôn nha anh em, 7 la mã sử dụng ruột mờ giai đoạn luôn nha. Ruột mờ, bánh xe bán ngon lành nha. Zalo anh em 600 600, mã số 24, mã số 7 600, mã số 8 lên cho anh em một cây bật lửa quái cho anh em, bật lửa regen, cây regen nha anh em. Đây là vỏ bằng đồng mạ rôm, đã phai rôm rồi, hàng này hàng xưa nha. Đó. Chơi chế bóp không. Đó. Bánh xe còn bán luôn. Đây rút ra châm xăng như này, mở này ra châm xăng. Ở đây tim mở sao quên này, đá mở này ra thì gắn đá vô nha em. Ống này ống đá nè, bóp bóp là lên lửa. Này giao lưu với anh em cái này
500 nha anh em. Đó, 500. Đấy, bánh xe nói chung còn tốt lắm mà mấy anh về nghiên cứu lại cho nó trong xăng nhiều vô là nó lên lửa. Đó. 500 nha anh em. Anh em chốt được gì mạnh dạng call anh em nha. Cảm ơn mấy anh em đã xem ạ.